Cảm ơn Durex đã đồng hành cùng chúng tôi trên hành trình cởi mở về tình dục và tình yêu. Hãy bấm theo dõi và mua hàng chính hãng tại Shopee Mall. Ngoài ra, Durex vừa ra mắt dòng sản phẩm mới Durex Jeans vẫn đảm bảo an toàn cho cuộc yêu thêm thú vị với chất lượng bạn luôn tin tưởng từ Durex. Xin chào mừng tất cả các bạn đang đến với podcast Cởi Mở. Trong lúc thời gian giãn cách, mọi thứ đều đóng thì đây là lần đầu tiên chúng tôi được mở và chúng tôi đang làm một cái phiên bản từ xa với nhau. Cái điều lạ lùng là cả Nam lẫn Trang đều có một cái đèn tím vàng ở phía sau lưng, đúng không? Câu chuyện hình như tìm đèn để quay của Nam cũng chật vật đấy mà. Đèn này ở đâu ra vậy? Đèn này là em gỡ từ quán cà phê trên của nhà ba mẹ mà. Nó trên trần nhà, xong cái em gỡ xuống, ba em gỡ xuống xong lắp cho em đằng sau lưng. Nó rất là buồn. Kể cả cái đèn headlight đang chiếu vô mặt em thì thật ra đó là cái bóng đèn tròn, xong rồi cắm vào cái micro của ca sĩ hát á, nó chiếu vô. Xuất sắc. Cho nên cái studio này được dựng lên là nhờ ba dựng cho. Còn thì mình không có đèn, nhưng mà hy vọng là vào lúc các bạn đang xem video này thì mình sẽ được chiếu đèn ở phía sau. Chiu. Mình cứ giả vờ làm này, nếu mà có cái gì hiện lên thì hiện lên sau đó. Rồi, quay về với Cởi Mở ngày hôm nay thì các bạn biết đấy, vẫn là chúng tôi đồng hành cùng với Cởi Mở. Và để hé lộ cho cái chủ đề của tuần này, của tập thứ 5 này, thì chúng ta sẽ dùng nó để chúng ta giới thiệu về bản thân. Như thường lệ, yêu cầu các host của Cởi Mở giới thiệu bản thân bằng một chữ. Và trong cái câu giới thiệu phải có một chữ, đấy là chữ thủ. Thủ. Ok. Chào mọi người, mình là Tạ Quốc Kỳ Nam. Rất vui được gặp lại mọi người trong Cởi Mở. Và mình là một người chơi ở thế thủ. Trang. Ok. Hi, xin chào tất cả các bạn đã quay lại với Cởi Mở. Và mình là Trang Chuối. Mình bắt đầu thủ dâm vào năm 18 tuổi. Bậy. Sợ, trẻ vậy. Sai rồi. Không, mình bắt đầu thủ dâm từ năm 13 tuổi. Rồi, vậy đi. Ok. Đúng rồi, xin lỗi mọi người rất là nhiều. Được. Tại vì ngày hôm nay á, là Cởi Mở thu rất là sớm á, và mình thật sự là không thể nào mà đáp nhanh được luôn á. Cảm ơn Trang. Đây là Thúy Minh. Và món ăn yêu thích nhất của Thúy Minh là giò thủ. Trời đất ơi. Ok, hết kể. Rồi, bây giờ có chữ thủ thì mọi người cũng đã biết chủ đề của chúng ta là về câu chuyện thủ dâm, về câu chuyện tự sướng. Và trong cái thời điểm đại dịch giãn cách như thế này, chúng ta ở nhà rất là nhiều, thì mình nghĩ đây cũng là một cái chủ đề tương đối cấp bách. Nhưng mà trước khi mà chúng ta vào nội dung thì xin được cảm ơn Durex, thương hiệu số 1 thế giới về bao cao su, đã đồng hành với podcast Cởi Mở. Và nhờ có Durex mà chúng ta sẽ mạnh mẽ nói những cái câu chuyện về tình dục từ trước đến nay vốn dùng để thủ thỉ với nhau. Bây giờ chúng ta đương nhiên sẽ có một cái câu hỏi từ đầu tiên. Đấy là mọi người chọn là cái phe nào? Phe là thủ dâm khi đang trong một mối quan hệ thì là nên hay là không nên? Em là nên. Em sẽ chọn phe là nên. Em cũng chọn phe nên. Mỗi người cần có thời gian riêng biệt cho mình. Mình thì chọn nên, nhưng mà nên nó bé bé hơn một tí. Đấy là đừng cho người kia biết. Trừ khi trong cái trường hợp là mình cố tình làm cho người ta ghen. Còn đâu là không để không cho biết. Rồi, thế tại sao mọi người lại Ủa gì? Tại sao em lại nghĩ em lại nghĩ là nếu như mà cái người kia biết á, thì sẽ cảm thấy kiểu rất là hot, người ta kiểu giống như là wow, trời rau rực chứ. Chị lại nghĩ là sẽ ghen hả? Tại vì cái này mình cũng chỉ đưa vào cái cảm xúc cá nhân của mình. Nếu biết cái người kia thì mình sẽ hiểu không? Tức là thì mình có cảm giác như là đầu mình nó luôn là một cái cuộc tranh đấu giữa hai cái cá thể. Thì mình sẽ một người sẽ nói là thì mình sẽ không thích, mình không mình phải làm sao thì người ta mới tự sướng, chứ mình không đáp ứng được ABCD. Nhưng mà một mặt thì mình một mặt về mặt khoa học, đúng không, thì mình có biết là cái điều này nó. Và cái việc vừa rồi thì Trang có nhắc đến cái việc là lần đầu tự sướng của Trang là từ năm 13 tuổi thì mình gần như là
không làm một cái gì trong suốt một thời gian cho đến tận là gần đây. Thế nên là mình về mặt khoa học và các thứ thì mình hiểu là nên làm. Đấy, nên nó quay về cái việc là việc nên làm, nhưng mà có thể mình chưa đến cái giai đoạn là mình cởi mở được về nó. Em thì thấy vì không phải lúc nào cũng có thể ở bên nhau, và mình cũng cần có thời gian riêng cho mình nữa, và đôi lúc không phải lúc nào cũng có thời gian để cho mà một cái cuộc have sex với lại người yêu của mình, cho nên là một chút thời gian riêng biệt, giống như là ăn cơm đầy đủ mỗi ngày 3 bữa cũng được, nhưng mà thỉnh thoảng vẫn có bị gói. Không, cái này em cũng hoàn toàn đồng ý với là anh Nam luôn. Một cái vị nhẹ trong tình yêu đó cũng được lắm á mọi người ạ. Thế nhưng mà ngoài cái việc là đấy là cái sở thích của mình, thì tại sao con người ta, bây giờ mình sẽ đưa đến một cái vấn đề nó to hơn một chút xíu, là ngoài cái việc là mình là người lựa chọn nào, thế tại sao những cái người khác thì chọn thủ dâm hay là không? Em nghĩ là có nhu cầu thì tự sướng thôi, cần được giải tỏa căng thẳng nè, giải tỏa cái nhu cầu ham muốn, và nhất là trong cái bối cảnh mình đang không thể gặp được ai hết thì xòe bàn tay đếm ngón tay là bài tập mỗi ngày. Còn ví dụ giống như là em á, khi mà em ở chung với lại chồng sắp cưới đi, thì không thể nào mà cứ đẩy hết cái trách nhiệm mà về tình dục lên người của chồng sắp cưới không được. Và ngược lại thì đôi khi mình cũng nên có một số những cái vị khác, ví dụ như là vị thủ dâm. Ngoài những cái vị như là vị quan hệ tình dục thì vị thủ dâm cũng rất là hay luôn. Và em nghĩ rằng là nếu như mà mình cứ nghĩ rằng là nếu như mình nghĩ tới tình dục là mình phải nghĩ tới partner, mình chỉ nghĩ tới đối phương, mình nghĩ tới chồng, tới người yêu của mình thôi á, thì đó là một cái gánh nặng rất là lớn. Và làm hoài thì cũng sẽ thấy chán chứ mọi người. Bây giờ cho mọi người 100 thế luôn thì giờ quen nhau 5 năm nó cũng sẽ chán thôi. Thì thủ dâm một tí lại là hay. Về mặt khoa học nhé, thì mình nghĩ là cái chuyện là thủ dâm thì là một cái hành động mà thực ra cái chuyện mà chữ thủ dâm mà mọi người hay bị bẻ lái nó đi thành là thẩm du ấy, thì mình nhớ lần đầu tiên mình nghe thì cái chữ này là trong cái phim You Are the Apple of My Eyes, tức là một cái phim học đường, và rất là nhiều người thích nó, và cái nhân vật nam thì nó siêu cute đúng không? Và cái bạn nam này bạn ấy tương tư một cái bạn nữ, và bạn có một cái nhóm bạn chơi với nhau, nên là cái việc này nó được nói, nó được chia sẻ rất là thì mình không biết là với nam á, với đàn ông, với con trai á, cái chuyện thủ dâm nó được bàn bạc như thế nào. Nhưng mà với con gái thì thời điểm thì mình nghĩ là mình chỉ được tiếp xúc về những cái câu chuyện mà masturbation, thủ dâm ở trường hợp của Thùy Minh là trong văn học thôi. Tức là mình hay đọc những cái tác phẩm hay là xem những cái bộ phim mà mình biết là nó có luôn là một cái hình ảnh một cái cô gái mà ngồi trong cái bồn tắm chẳng hạn, đúng không? Và ngồi hơi lâu đó, và đóng cửa bồn tắm hơi lâu, thì nó hơi có một cái sự lãng mạn ở trong đấy. Và mình có cảm giác là nếu mà mình nhắc đến thủ dâm, nó ngoài ra cái nhu cầu á, mà nó hơi theo kiểu là nó đương nhiên, nó giống kiểu elephant in the room, ai cũng biết cái điều đấy, có một cái con voi nó ở trong phòng đấy, thế nhưng mà mình sẽ lãng mạn hóa nó đi. Cho đến gần đây thì mình mới cảm giác là mọi người mới nói rất là rõ những công dụng của việc masturbation, tự sướng. Ví dụ như khoa học có nói rất là hai cái ý cực kỳ cơ bản về chuyện tự sướng, đấy là làm cho giảm stress và giúp relax, và rất là nhiều người, trong đó có Thùy Minh, giúp cho dễ ngủ. Thì đấy là cái đương nhiên là nó cũng có những cái side effect. Side effect ở đây, những cái tác dụng phụ, nó là những cái câu chuyện mà ví dụ như là bạn có thể bị nghiện, đúng không? Hay là bạn sẽ bị giống như là sẽ không còn hứng thú với lại tình dục nữa, rồi có thể làm giảm cái sự nhạy cảm ở trong tình dục. Đấy, còn cái đấy thì mình thấy nó chia thành hai giai đoạn. Giai đoạn đầu tiên khi mà tự sướng nó được thơ hóa, và cái giai đoạn bây giờ mới là chúng ta mới hơi bàn luận cân đo nó với những cái tác dụng về khoa học. Em cũng đồng ý với cái câu là cái chuyện này nó như là elephant in the room á, ai cũng biết, ai cũng làm, nhưng mà sẽ tránh nói tới. Thì nó đi từ chuyện hồi xưa là người ta sẽ dùng những cái từ nói lái đi nữa, rồi còn có từ một mình nữa, rồi sau này thì thành tự sướng, rồi thẩm du. Ngay cả bộ phim cái phim nãy chị mình nói You Are the Apple in My Eye á, thì đó là cái phim đầu tiên em xem mà nó là phim chiếu rạp đàng hoàng, mà cái chuyện đó được đem lên thành một chi tiết trong phim, và người ta làm nó khá là hài hước.
Thì nhờ cái giai đoạn đó thì em mới thấy là hóa ra là lên phim thì người ta vẫn có những cách để người ta nói đến những chuyện đấy một cách vui vẻ và cực kỳ là thực tế, trong hoàn cảnh là các chàng trai sống trong ký túc xá. Thì em thấy là ok, bắt đầu nó có những cái sự gọi là cởi mở hơn với lại những cái chuyện đó, không như là em hồi tuổi dậy thì đọc báo, xem phim, đọc sách, tất cả các chương trình đều có một cái nhìn không được mấy thiện cảm về chuyện này, và nó khiến cho cái tuổi dậy thì của mình có rất là nhiều vấn đề bị trong bóng tối. Bây giờ em thử nói xem coi anh có anh có dính vào những cái suy nghĩ sai lầm về thủ dâm hay không nha. Ok. Dạ. Coi thử nha. Thủ dâm làm cho bạn bị mờ mắt. Lúc đó bắt đầu bị cận nặng lên. Có tự ngồi suy nghĩ xem liệu có phải những cái chuyện mình vừa khám phá ra về bản thân mình nó có ảnh hưởng gì đến cái tầm nhìn của mình không? Có. Xong rồi nè, thủ dâm á làm cho bạn bị lùn. Có luôn. Tại vì nhớ rất rõ nhớ rất rõ là kỳ đó là anh bác sĩ hay trả lời về sức khỏe trên báo Tuổi Teen lúc đó, thì có nói là do là bên trong tinh trùng nó có những cái chất này chất kia, và những chất đó được dùng để nuôi cơ thể của bạn. Bạn đang tuổi lớn và bạn làm chuyện đó nhiều quá, nó sẽ lấy đi chiều cao, lấy đi cơ bắp, sức mạnh của bạn nữa. Và thế là mình liên tưởng với chuyện tại sao mình không thể cao tới 1m7, 1m8, thì có phải là do chuyện đó không? Thành ra trong suốt một thời gian dài, cái chuyện đó của mình nó là một cái nỗi vừa thích, vừa sợ, vừa tự ngăn cản mình, nhưng mà rồi ngăn cản thất bại, rồi lại cảm thấy hối hận, rồi lại làm xong lại hối hận. Suốt một thời gian dài, xong cuối cùng mình give up, mình nói thôi được rồi, bây giờ đã lùn thì lùn rồi, đã qua cái tuổi phát triển chiều cao rồi, nó dừng ở đó được rồi. Nhưng mà chị tưởng là năng lượng không tự sinh ra hay là mất đi, nó chỉ chuyển từ chỗ này sang chỗ kia, cơ nó cũng chỉ từ trong người em nó bắn ra ngoài à. Nó chỉ từ trong người em nó bắn ra ngoài. Chiều cao đang dày xuống đây. Chị tưởng nó vào cơ bắp. Không. Mà lúc đó rất có lý, câu chuyện rất có lý đúng không? Báo chí nói với mình là ok, trong cái chất đó là những cái chất nuôi dưỡng cơ thể bạn, mà bây giờ bạn cứ xài hoang phí như vậy, đến một lúc nào đó bạn sẽ không còn để xài. Bạn sẽ không còn để xài. Hãy tưởng tượng một chàng trai 11, 12 tuổi đọc những cái báo đó để lấy kiến thức cho bản thân mình, rồi xong thấy mình đi sai, đi ngược lại hết với tất cả những gì báo chỉ. Ôi my god. Rồi tiếp tục coi còn một cái myth nào không? Còn nha, bây giờ sẽ có là thủ dâm á sẽ làm cho bạn bị rụng tóc. Nghe chưa? Hết hồn chưa? Nhỏ lông tóc mọc rất đầy đủ cho nên không sợ. Không sợ bị rụng tóc, tại vì không thấy mình có triệu chứng rụng tóc cho nên không sợ. Sợ lùn, sợ học ngu. Xong rồi Hải sẽ còn có là bị mụn nữa. Mụn nhiều lắm. Thế à? Hồi vậy thì là mụn như hai cái dề cơm cháy vậy nè. Mụn rất nhiều, và mình cũng nghĩ là có thể là do như vậy. Chắc cũng đúng. Hoặc là do vệ sinh không tốt, nhưng mà lúc đó là tất cả những dấu hiệu là mình mắc hết khoảng 3 trên 5 dấu hiệu rồi. Thì thành ra mình có một cái nhìn không được tốt đẹp lắm về chuyện đấy, mà mình không thể cưỡng lại được, bởi vì nó so good. Nhưng mà thật ra là cho đến bây giờ thì khoa học chưa có bất kỳ một cái nghiên cứu nào có thể chứng minh được cái chuyện là bạn sẽ bị mù, bạn sẽ bị lùn, hay là bạn sẽ bị rụng tóc, hay là bạn sẽ bị mụn khi mà bạn thủ dâm quá nhiều cả, ngay cả là quá nhiều luôn nha. Và bên cạnh đó thì nó sẽ còn có một cái nữa mà rất là nhiều bạn nghĩ luôn, đó là thủ dâm sẽ làm bạn bị vô sinh. Kiểu như thủ dâm nhiều quá kêu là hết tinh trùng á mọi người. Hay có cái câu là em sợ em thủ dâm nhiều quá em hết tinh trùng, sau này cái em bị vô sinh, em không đẻ được chị ơi. Nhưng mà mấy bạn ơi, cái tinh trùng của các bạn á, nó sẽ được sản xuất ra được không mỗi ngày luôn. Và nếu như mà bạn sản xuất nó ra rồi á, nó ở trong bây giờ nó ở trong cái túi tinh đi, đúng không? Ở trong cái tinh hoàn đi. Và nếu bạn không có xài nó thì vài tuần sau nó sẽ gọi là tái hấp thu vào cơ thể của bạn. Chứ nó không phải là nó sẽ sống forever nha mọi người. Không phải là con tinh trùng đó nó sẽ sống mãi mãi, thì không phải như vậy. Và ngay cả những cái nghiên cứu khoa học người ta thấy rằng đó là từ tinh trùng mà đã được sản xuất ra thì sau khoảng từ 5 tới 7 ngày là chất lượng của nó đã giảm đi rồi. Chứ nó cũng không có phải là khỏe khoắn gì nữa. Cho nên là thôi, mấy cái này nó đã được sản xuất ra mỗi ngày thì cũng đừng có tiết kiệm quá. Có thì cứ xài, mà xài đủ là được rồi ha. Và cũng có những cái tài liệu khoa học đó chị, là đã nghiên cứu luôn á, là cái việc mà làm chuyện đó điều độ đối với đàn ông á sẽ giúp cho cái giống như cái đường ống nó được thông thoáng, và nó giảm thiểu được một số những cái rủi ro về bệnh tật, về đường tình dục và đường
sinh sản của đàn ông, bởi vì nó được hoạt động đều đặn và bảo trì. Do đó là với một cái sự điều độ và với một cái kiến thức rõ ràng hơn nhất định thì nó là một cái chuyện tốt. Và ngoài ra em nghĩ những cái chuyện như là bị rụng tóc, mất trí nhớ, nổi mụn, rồi nó đến từ cái sự stress vì không có kiến thức nhiều hơn là đến từ cái chuyện mà mình làm tự sướng. Thế nhưng mà có phải là nó có một cái thì mình cứ luôn có cảm giác là con trai thì sẽ có cái nhu cầu tự sướng nhiều hơn, tại vì là nó rất là visible, nó rất là nhìn thấy. Thế còn cho phụ nữ thì liệu tự sướng có giúp họ sướng thật không? Ôi, thật sự là rất nên luôn á chị. Bây giờ nha, nếu như mà nói về góc độ khoa học không thôi á, thì tự sướng khi mà bạn có thể lên đỉnh được thì cho dù là trai hay gái á, thì nó cũng đã giúp cho mình cảm thấy giảm stress hơn nè, rồi cảm thấy thoải mái hơn nè, nhờ những cái tác động đến với não bộ, và mình gọi là mình sản sinh ra những cái hormone rất là có lợi như là dopamine nè, hay là oxytocin nè, hay là endorphin nè, đó những cái đó rồi, hoặc là serotonin đó, những cái kiểu rất là typical ha, rất là tốt rồi. Nhưng mà bên cạnh đó, đối với nữ giới á, nó sẽ giúp cho các bạn hiểu cái cơ thể của mình hơn rất là nhiều luôn. Nhất là những bạn nào mà đó đến giờ cảm thấy rằng là khi mà mình quan hệ mình không đạt được cực khoái, mình không đạt được cái việc là lên đỉnh và không hiểu được là như thế nào được gọi là lên đỉnh á, thì cái việc mà các bạn tự sướng là các bạn đã tự khám phá được cơ thể của mình rồi. Và khi mà mình hiểu được cơ thể của mình á, có phải là mình sẽ dễ dàng để chỉ dẫn cho người đối phương, hoặc là ít nhất á, là mình cũng sẽ biết được cái cảm giác đó để mà mình tận hưởng khi mà mình quan hệ tình dục. Dạ, giống như cơ thể là một cái bản đồ đúng không? Thì nếu mình mời khách tới nhà mà mình biết đường thì dẫn cái con đường đi thăm thú nó vui hơn, đỡ lạc. Đúng, chính xác. Với thì mình chỉ search nhanh thôi, mà mình cũng đến bây giờ, mình đến ngày hôm nay chọn nói thì mình mới nghĩ, mình mới thấy cái thông tin này nó cần thiết. Đấy là phụ nữ hay có kinh nguyệt á, và một số bạn sẽ trong cái chu kỳ kinh nguyệt của mình thì sẽ bị đau á, thì họ cũng có những cái nghiên cứu cho rằng là cái việc tự sướng nó làm cho mình giảm những cái cơn đau như vậy hơn. Đó, thì ok, lợi ích về chuyện là mọi người nên tự sướng thì rõ rồi. Thế nhưng mà mọi người rất hay nhắc đến cái việc nghiện. Thì như thế nào thì mình nó được coi vào là thành là bị nghiện cái chuyện tự sướng nhỉ? Thật ra trước khi nói đến chuyện bị nghiện đi thì phải nói là tại sao người ta lại muốn làm nó nhiều. Thì đối với em nha, thì ngoài cái lý do đơn giản là vì mình horny, mình có cái nhu cầu, thì sâu xa hơn nó còn giúp mình rất là nhiều về mặt sức khỏe tinh thần. Nhất là trong cái giai đoạn này mình đang không thể đi đâu, không gặp ai, không có tiếp xúc về cơ thể, về vật lý với ai hết, thì dĩ nhiên là cái bàn tay mình là người bạn rất là quen thuộc. Nếu như mà cái cà phê là thứ vực dậy mình mỗi sáng đúng không, thì một lúc tự sướng nó cũng như là một cái liều pick me up để làm cho mình reset lại cái tâm trạng của mình vào những cái lúc quá bức bối. Rồi nhờ gần đây á, em có được biết về cái gọi là cái hội chứng cabin fever, thì ở đây mọi người có nghe về chuyện đó chưa? Có, Vietcetera cũng viết blog thơm về cái này. Thì nó xảy ra khi mình bị kẹt quá lâu thì mình sẽ có một cái tâm trạng là tù túng, thiếu khí mặt trời, thiếu ánh sáng mặt trời, thì mình sẽ có hướng là tự kỷ, rồi cảm thấy bị mắc kẹt. Thì nhờ biết được những cái triệu chứng đấy, thì khi những cái cảm xúc tiêu cực nó kéo tới, em cũng gọi tên được nó và em cũng cảm thấy an tâm hơn là ok, có thể mình không phải là người duy nhất đang chịu cái tâm trạng này. Rồi mình nhờ như vậy mình sẽ tìm được cái hướng xử lý nó tốt hơn. Thì trong đó tự sướng là một trong số những cái hướng mà em có thể dùng bên cạnh rất là nhiều hoạt động ở nhà khác. Thì bên cạnh đó hồi nãy mọi người có nhắc đến những cái chất mà được tiết ra trong cái quá trình đấy, thì là em thấy là đúng thật là nó giúp em dễ ngủ, bởi vì nó phát ra là dopamine, endorphin và oxytocin, là những cái chất mà chỉ cần buổi tối đang chằn chọc khó ngủ mà tự nhiên có một chút xíu đó nó tiết ra trong não thì mình sẽ thấy được thư thái và mình có thể đi vào giấc ngủ nó dễ hơn. Thì em thấy đó là những cái lợi ích của cái chuyện này đem lại. Thì thành ra có thể là bởi vì mình lạm dụng nó thì có thể dẫn tới một số những cái triệu chứng gây nghiện. Nhưng mà nghiện như thế nào em nghĩ là để cho Trang là một cái người có kiến thức nhất về chuyện này có thể trình bày. Về những cái dấu hiệu mà để thể hiện rằng là bạn có thể là bạn đang nghiện thủ dâm quá mức ấy, thì các bạn có thể xem lại trên video ở trên kênh Trăng Chuối Show, thì mình đã làm hẳn một tập về là thủ dâm quá mức là như thế nào và cách cai nghiện thủ dâm ha. Còn hôm nay thì mình sẽ đi qua một số những cái vấn đề, đó là khi mà các bạn thủ dâm quá mức thì nó sẽ ảnh hưởng cái gì ha. Thứ nhất là
đầu tiên đó là khi bạn thủ dâm quá mức thì tất nhiên là giống như là bạn được ăn cơm no quá rồi thì bạn đâu có còn mong muốn được ăn nữa đâu, đúng không? Cho nên là thành ra là sao, nếu như mà bồ hay là chồng đã đứng kế bên, mặt mình cũng sẽ trơ ra thôi, tại vì mình cũng không còn có cảm xúc nữa, mình sẽ cảm thấy như là mình bị chai sạn vậy đó. Rồi cái số 2 nữa đó là cho dù là nó không rụng lông rụng tóc đi, được chưa, nhưng mà nó sẽ làm cho các bạn bị giảm trí nhớ. Nếu như các bạn nghiện thủ dâm và nghiện thủ dâm trong thời gian dài luôn nha, sẽ làm cho bạn sẽ bị giảm trí nhớ nha. Tại vì sao, là khi mà não bộ, nó sẽ có 2 lý do nè. Đầu tiên nha, là bởi vì khi mà chúng ta thủ dâm quá nhiều thì cái cơ thể của chúng ta sẽ bị suy kiệt. Và nếu như suy kiệt trong thời gian dài thì nó cũng sẽ làm giảm trí nhớ. Rồi cái nguyên do thứ 2 nữa đó chính là não bộ của các bạn nó thay vì mà nó sử dụng acetylcholine thì bây giờ nó sẽ phải đổi qua để nó sử dụng adrenaline. Và khi mà adrenaline thì nó sẽ làm bạn gì? Căng thẳng nè. Và căng thẳng trong một khoảng thời gian dài luôn thì các bạn sẽ bị mất tập trung. Và bên cạnh đó nó là giảm luôn cả trí nhớ. Giống như là cái người mà bị stress lâu dài thì họ sẽ giảm trí nhớ và mất tập trung đó. Ngoài ra thì nó còn có vô số những cái chuyện khác nữa. Em thì em không có nhìn nhận cái vấn đề nó như là một cái ngành khoa học tên lửa với những cái kiến thức quá là dày đặc đâu, mà em tự quan sát lại của em thì em thấy là nếu như mà em làm chuyện đó trước khi mà em tập thể dục thì cái buổi tập thể dục gần nhất thì nó sẽ bị giảm chất lượng, bởi vì cơ thể mình nó đã xài một ít năng lượng rồi, mình đã bị đưa vào trạng thái nghỉ ngơi thì cái buổi tập nó sẽ bị kém lửa. Hoặc là những lúc mà mình cần một cái chuyện gì đấy, mình cần tập trung thì rất có thể là nó sẽ bị mơ màng một tí xíu. Thỉnh thoảng chuyện nó xảy ra, nhưng mà thấy rõ nhất là những khi mà em cần có sức khỏe để em tập thể dục. Đó là lý do mà nếu như biết trước là ngày hôm đó mình sẽ xài năng lượng, ngay sau đó thì em sẽ cố gắng hạn chế cái chuyện đấy, không có lạm dụng. Thì khi mà mình quan sát kỹ hơn về chuyện đó thì mình có thể ứng dụng nó để giúp cho mình, bên cạnh cái chuyện làm theo bản năng thì nó cũng như là một cái cách để mình giúp cho cái cuộc sống của mình nó được thoải mái hơn, nó có khoa học hơn một tí. Nhưng mà thì mình hỏi thật này, mọi người có bao giờ bị là do cái việc thủ dâm nó khá là dễ, đúng không? Tức là nó là tự mình đã được đáp ứng được cái orgasm, cái đỉnh của mình rồi. Mọi người có bị lười trong việc là trong việc quan hệ tình dục với cái người đang, không nói là trong thời đại dịch là không gặp nhau nhá, tại vì cái này mình nghĩ là nó không còn cái sự tranh cãi nữa rồi. Thế nhưng mà trong một cái quan hệ bình thường, trong một cái cuộc sống bình thường, giả sử như trong chuyện cổ tích là chúng ta không bị Covid ấy, đấy, thì là nó có làm cho mọi người lười không? Tại vì nhá, thì mình nói câu này là bởi vì ở cái thời điểm mà thì mình phát hiện ra cái câu chuyện là tự sướng là bằng một cái dụng cụ, đúng không? Tức là mà cái này nó cũng được gọi là mình chỉ được ánh sáng dọi vào đường hầm của mình là do mình đi nước ngoài, mình đi New York ở Mỹ á. Và như một gì nhỉ? Có một người bạn tốt ở New York dắt đi một cái tour đấy là đến một cái cửa hàng sex toy cho phụ nữ. Và lúc đấy mình nhớ là mình bước vào đấy mình cũng kiểu run rẩy. Nhưng mà mọi người thì act nó như là một kiểu rất là high end shop, phải không? Kiểu ở cái nơi kiểu Upper Manhattan của New York, một cái shop kiểu siêu đẹp. Và nó làm cho mình thay đổi cái hình ảnh về cái việc tự sướng, bởi vì trông nó fancy, mà trông nó kiểu như là ví dụ như mình ham muốn một cái anh 6 múi ở trên poster như nào, thì bây giờ mình có một cái dụng cụ trông nó rất là fancy, rồi điều khiển từ xa, rồi ABCD, rồi hình con thỏ, rồi màu tím, rồi ABCD, đúng không? Thì thế nó sẽ từ từ nó thay đổi cho mình cái hình ảnh về câu chuyện tự sướng. Tuy nhiên khi mình phát hiện ra mình có trong tay một cái dụng cụ như vậy á, thì mình bị lười. Mình sẽ nghĩ là ôi bây giờ dễ quá. Tại vì á, thì mình không biết là mọi người như thế nào, nhưng mà với Thùy Minh khi mà nói đến cái chuyện quan hệ tình dục thì nó bắt đầu từ bữa tối. Nó lại phải là chuẩn bị bữa tối, nó lại phải ăn mặc sexy. Tất nhiên là ok, mọi thứ nó đều xứng đáng với công sức mình bỏ ra. Thế nhưng mà rõ ràng nó có một đường tắt, là nếu mà tôi hơi cần giải quyết thì đây tôi cũng. Và lâu dần á, mình không nói là nó xảy ra hẳn hoi với mình, thế nhưng mà có thể nó sẽ làm cho mình cái xu hướng là nếu mà tôi cần đến một cái điểm đấy thì tôi đi đường tắt. Cũng tốt mà, nhất là đối với em thấy nhờ cái chuyện mà mình tự sướng đúng lúc á, nó ngăn mình đi làm những chuyện mà một lát sau mình sẽ hối hận. Nó vừa tiết kiệm thời gian, tiết kiệm được công sức chuẩn bị nhắn tin các kiểu, rồi hoặc là mình sẽ làm những chuyện mà một lát sau nó oi ước gì
hồi nãy ra đại cho rồi là xong rồi. Cho nên hầu hết thời gian đối với em thì nó giống như là một cách để mình bảo hiểm cho những cái suy nghĩ tiếp theo nó được thông suốt, không quyết định thế trong nhưng lúc mà đang về lâu dài nó sẽ tạo ra một cái là mình sẽ lười. Mình không nếu mà lười có được. thể thế sao đây? Thế bây giờ em vừa nói là đi đường tắt nó tốt mà, thế về sau việc gì mình phải đi cái đường dài? Thì hồi nãy em có nói Tại vì cái đường dài là đường kết nối, đường dài là đường kết nối mình với lại đối phương. Phần Còn thưởng ví dụ nó như là lớn chị hơn. thủ dâm không, ví dụ như là chị thủ dâm thì nó chỉ sướng cho thân chị thôi, nhưng mà chị lại không kết nối được với lại giả sử như là không kết nối được với lại người yêu đi đó. Rồi thêm một cái nữa là khi mà mình thủ dâm quá nhiều, được không, thì khi mà mình, đặc biệt luôn nha, là tụi mình hay bị là thủ dâm vô ý thức. Là mình cứ thấy nó good, đúng không, mình feel good, mình thấy được, cái bắt đầu là mình cứ thủ dâm. Sau này cứ mình nhớ cái cảm giác đó, cái mình chỉ thủ dâm thôi. Và cái việc mà cứ thủ dâm vô ý thức như vậy á, nó sẽ dẫn đến cái đó. Thứ nhất là chị sẽ cảm thấy là không có nhu cầu phải quan hệ. Là cái số 2 nữa là khi mà vô ý thức như vậy, đối với lại các bạn nam luôn nha, còn dễ bị rơi vô trường hợp đó là không có kiểm soát được thời gian xuất tinh nữa. Cho nên là đến lúc mà quan hệ lại với được đi quan hệ rồi á, thì cảm thấy rất là bối rối, có thể là không thể cương cứng được nè, hoặc là có thể là cũng không thể xuất tinh được nè, mà phải thủ dâm thì mới xuất tinh được, mặc dù là đã quan hệ rồi nha. Đó, thì có rất là nhiều những cái chuyện như thế xảy ra. Sẵn thì nói đến cái vấn đề này á, thì em mới nghĩ rằng là các bạn ở Việt Nam, các bạn nên chú ý một chút xíu là thủ dâm thì nó không có xấu. Nó giống như là một cái món ăn rất là đầy đặn, và các bạn chỉ nên ăn vừa đủ thôi. Ít quá thì cũng không được, mà nhiều quá thì cũng không xong. Nhưng mà quan trọng nhất là hãy có ý thức hơn, và hãy lập kế hoạch trong cái chuyện thủ dâm nữa, thì nó sẽ ok hơn rất là nhiều. Quay ngược lại với lại câu hỏi của chị, quay ngược lại với cái vấn đề của chị Minh á, thì em lại nghĩ rằng đó là bây giờ có thể là thủ dâm lúc này nó làm cho chị cảm thấy đủ đi, nhưng mà chị có nghĩ rằng đó là khi mà mình thủ dâm thì tức nghĩa là mình phải làm rất là nhiều những cái hoạt động khác để mà mình kết nối được với người yêu của mình đó. Mà trong khi đó kết nối về mặt thân thể là một trong những cái kết nối cực kỳ quan trọng, tức là không phải là quan trọng nhất, nhưng mà nó cũng rất là quan trọng để giúp cho một mối quan hệ có thể được phát triển này nha, rồi được gắn bó này, và ngày càng được vững mạnh hơn. Chị có nghĩ vậy không? Thì chị nghĩ chắc là mình sẽ coi là phở thôi, đúng không? Tức là mọi người hay nói không là chị, mình có thể ăn phở không được tới phở đâu chị. snack. Nhưng mà về bản chất cũng không ai ăn phở được nhiều như là ăn cơm mà. Ý là mình cũng snack. Coi như nó là một cái option, đúng không? Một cái cái snack, một cái đồ ăn vặt, chứ không phải là cái đồ ăn chính. Và nên hiểu rằng là cũng tùy cái thời điểm đó. Thế nhưng mà có một cái chuyện mình vừa nhắc đến, cái chuyện có cái dụng cụ cho phái nữ á, thì thường thì mọi người sẽ thủ dâm, ví dụ như với phụ nữ thì là có dụng cụ đúng không? Thường thì sẽ có những cái cách nào phổ biến để thủ dâm ngoài kiểu vốn tự có? Mọi người muốn nghe câu chuyện gần nhất của em trải nghiệm với những cái toys không? Vui lắm. Chắc là đành phải nghe đấy Nam. Em đã đưa ra rồi, em nhất định em phải bán cái câu chuyện này. Là gần đây em có được tặng 2 món đồ, 2 món toys. Với lời nhắn là nếu mà thấy thích thì đăng story. Thì sau khi em đăng stories thì rất là bất ngờ, số lượng người inbox em khá là nhiều và rất là cởi mở với cái chuyện đó. Các bạn inbox để hỏi là mình cũng có cái này nè, Nam thấy sao? Hoặc là inbox sẽ hỏi em là em nghĩ là cái này nó sẽ tốt hơn. Tức là các bạn cả có con gái, nhất là con gái, inbox Nam để nói về cái chuyện đó một cách rất cởi mở. Rồi xong còn cho nơi mua, cho bí kíp, cho review. Tức là em không hiểu là lẽ ra cái này em định đăng lên thì không ai nói gì đâu, người ta chỉ cười, thả ha ha, thả tim. Nhưng không, các bạn vào và tiếp xúc đó giống như là em đăng lên một cái con robot để nhờ mọi người tư vấn cách lắp ghép gì đó. Và em thấy là ok, đúng thật là đây là một cái thời đại mới rồi. Và cái elephant in the room á, bây giờ nó không còn là elephant nữa, it's just something in the room. Và các bạn cũng có nói luôn là có kêu em là khi mà dùng những cái này thì nhớ là phải có gel, rồi có xài condom để bảo vệ cái sản phẩm đó, bảo vệ cho mình về mặt vệ sinh và về mặt khoái cảm nữa.
Thì hồi nãy chị Minh có nói là một cái nơi fancy ở nước ngoài có thể thay đổi cái nhìn về những cái cách tự sướng, giúp cho mình không còn cảm thấy tội lỗi, giúp cho nó hiệu quả hơn, văn minh hơn. Thì em có cảm giác là bây giờ mình cũng đang từng bước làm chuyện đó. Thì mình trang bị thêm cho mình, và mình có những cái biện pháp bảo vệ như là bôi trơn hay là condom thì rất tốt. Rồi nhắc đến cái việc là đôi khi mình có thể thay đổi toàn bộ cái quan điểm của mình về một cái con voi ở trong phòng chỉ bằng cách mà mình làm quen với nó và mình được đặt nó một cái vị trí mà nó khác với cái tưởng tượng của mình trước kia. Thì gần đây mình nhắc đến cái việc là khi mình tự sướng, mình dùng cái dụng cụ, thì mọi người cũng thực ra cái việc là khi mình kể cả mình quan hệ tình dục một ai đấy, thì cái việc là mình cũng phải tắm rửa này, hay là người ta cũng phải tắm rửa, người ta cũng phải thơm tho mình mới có cảm hứng. Với lại nó liên quan đến cái việc là nó có vệ sinh không, đúng không? Thì với cái dụng cụ của mình thì mình nghĩ là cái việc này cũng là cái việc cần lưu ý tới. Khi mà thì mình mua thì nó nằm trong một cái dụng cụ, thì nó cũng nằm trong cái hộp, nó có những cái nước xịt thơm. Đấy, nhưng mà đôi khi mình cũng nghĩ là cái xịt đấy chắc chỉ để cho thơm ấy, chưa chắc là đã diệt được vi khuẩn hoàn toàn. Thì mình cũng nghe đến một cái idea là mọi người sẽ đeo bao cao su vào, ví dụ trong nhà mình có Durex, mình đeo Durex vào cái dụng cụ của mình để mà giữ vệ sinh. Đấy, thì lúc mà mình nghe cái idea thì mình bảo cái gì, ai mà làm thế, tại vì là mình luôn nghĩ là nó tiện ấy. Thế nhưng bây giờ mình ngồi mình cân đo đong đếm chuyện vệ sinh với lại vi khuẩn, vi trùng, nhất là cái thời điểm Covid này, thì tự dưng nó lại make sense, tự dưng nó lại có thể, đúng không? Thì mọi người nó có phải cái gì đấy nó hơi quá khó hình dung không? Không chị, nó rất là tự nhiên. Đây em được trao một cái cốc, xong nó có tặng kèm một cái hũ gel nhỏ. Đây, xong rồi em dùng, nhưng mà lần sau hết mà đang Covid không đi mua được, em thử lại cái cốc đấy, không có gel, không có gì bảo vệ, chỉ có cái cốc và bàn tay. Chày nó khô quá. Nhất là ví dụ như là mấy bạn nam, mấy cái cốc á thì phải có gel là chắc chắn rồi. Nhưng mà anh có thấy không, cái cốc nó rất là khó rửa, nó rất là khó để rửa sạch được bên trong. Cho nên nó là nếu như mà là nam á, mà đeo bao vô để rồi ở bên trong cái cốc á, thì nó sẽ đỡ cho các bạn trong cái mặt là vệ sinh bên trong cái ống ở bên trong nó sẽ dễ hơn. Cộng thêm á là khi mà tụi mình mua một cái sex toys, mình còn phải quan tâm đến cái chất liệu của nó nữa. Vì có một số những chất liệu á, các bạn rửa nó sẽ không có sạch. Tức là cho dù là bạn có rửa cấp mấy nó vẫn không sạch. Nhưng mà sẽ có một số những chất liệu thì các bạn có thể rửa bằng xà bông thì nó vẫn ok được. Ví dụ như xà bông rửa tay á, mà giả sử giống như là mấy cái Magic Wand đi thì nó sẽ vẫn rửa được ha. Còn cái cốc của anh là không có rồi đó. Miễn bàn nhà em cũng có mấy cái, em cũng hiểu được nữa. Hay là mấy cái mô hình đó mọi người, mà ví dụ như là cái mô hình của cái phần ở dưới thôi á, thôi luôn á, làm sao mà bạn lộn hết nguyên một cái mô hình ra để phơi nắng được. Thì lúc này buộc lòng là phải đeo bao vô là chính xác. Thêm một cái nữa là ở nữ nha, các bạn cũng có thể sử dụng những cái dạng condom mà nó có gai á, giống như là Pleasure Max của Durex, tạo nhiều ma sát. Thì cái đó các bạn đeo vào trong cái vibrator, là cái máy tạo xung rung. Xong các bạn nhớ đổ gel vào, rồi các bạn đưa vào bên trong âm đạo là thôi rồi luôn. Mà công nhận. Nhưng mà thêm một cái nhắc nhở mọi người nha, là những cái bạn mà sử dụng sex toys, hoặc là ngay cả các bạn dùng tay đi chăng nữa luôn á, thì nhất là con gái mà dùng tay á, thì nên đeo bao cao su vô ngón tay. Lý do ở chỗ là tụi mình thường hay để móng á, và nếu các bạn đi vô trong đó mà các bạn múa một vòng á là nó chày tà lê học me hết, không có được. Thêm một cái nữa đó là các bạn phải sử dụng gel cho ngay cả thôi cũng phải có gel luôn nha. Đừng có tự tin rằng là ôi tôi có một ướt át hết thì tôi sẽ không lo lắng gì, không có cái vụ đó đâu nha. Mình đã để ý luôn rồi là mình được nhận rất nhiều những cái câu hỏi, và cuối cùng end up đều là các bạn không sử dụng gel mà chỉ dùng toy vô bên trong thôi. Đến khoảng tầm 10 hoặc là 15 phút, hoặc là nếu như bạn nào mà chai lì hơn đi thì khoảng tới lần thứ 2, thứ 3 thủ dâm á là nó đau liền. Kiểu như bên trong nó bị đau, nó bị xót, nó bị rát á. Đó, chú ý nhớ dùng gel nha. Thông tin rất hữu ích nhưng mà hơi vô ích trong mùa dịch này. Mặc dù Shopee thì các bạn sẽ tìm được Durex chính hãng, thế nhưng mà trong cái đợt giãn cách này thì nhưng mà chắc cũng tranh thủ đặt trước nhỉ, xong đến lúc hết giãn cách lý do mà những cái này phải chuẩn bị Durex ùa đến là vừa.
Đấy, chứ còn bây giờ là ít nhất là mình sẽ trong 14 ngày là mình sẽ không có. May mắn cho bạn nào đã đặt hàng trên Shopee rồi mà đã đến nơi rồi, đến tay rồi thì may mắn, còn không thì mình sẽ đợi 14 ngày nữa. Thế nhưng mà thì mình nghĩ là chúng ta đều là những con người hiện đại và chúng ta không có ngại nói rằng là tôi thủ dâm. Thực ra là kể cả mình nói cái chữ thủ dâm mà mình không dùng một cái từ lái á, đúng không? Đã là nó cho thấy rất rõ một cái thái độ cởi mở. Nhưng thì mình nghĩ là nó vẫn không dễ như thế trong một mối quan hệ. Cái điều này với thì mình thôi nhá, mình thấy nó khác một chút xíu này. Có rất là nhiều thứ là trong một cái mối quan hệ nhỏ là mình với người yêu bàn được với nhau nhưng mà không bàn to được cho xã hội. Còn thì mình cảm giác như ở cái thời điểm này thì xã hội nói về chuyện thủ dâm hay là tất cả những cái thông tin báo chí về việc hay là giáo dục các bạn trẻ về chuyện thủ dâm nó cũng khá là rất là dễ để tìm kiếm. Nhưng đôi khi nó lại quay về cái vấn đề nhỏ là nó quay về cái đầu tiên mà thì mình nói, thì mình vẫn là người mà chưa có thể nói hay là công bố với lại cái người bạn đời của mình rằng là hôm nay em sẽ thủ dâm vào lúc 9 giờ. Tức là nó vẫn bị cho cảm giác là hôm nay em sẽ thế, nên là tức là nó vẫn là một cái chuyện bí mật ấy, nó không thể là một cái chuyện mà dán thông báo ở dưới ban dân phố được, đúng không? Đây là chuyện bàn cà phê, đây là chuyện bàn nhỏ, nó không phải là câu chuyện bàn họp. Không, cái này thì mình thấy ngược lại ấy, là cái chuyện này có thể đem ra bàn họp, đúng không? Đang nói ở trên podcast này, nhưng lại không nói được trong bàn nhỏ. Không thể nói được trong cái bữa ăn là tối nay tình hình là... Thì mình có thể hỏi bạn bè của mình rằng là thế chúng mày không có người yêu thì chúng mày vẫn tự sướng à? Hay là như thế nào, đúng không? Nhưng mà mình không có thể hỏi chồng mình là anh ơi, thế thời gian này anh có tự sướng không? Vậy cái mục đích chị hỏi và chị thông báo chuyện đó với bạn đời của chị là để làm gì? Phải có cái mục đích cụ thể thì mới hiểu tại sao. Thì nó hơi giống là mình có hơi cảm giác cheat on không? Mình hơi cảm giác là mình đang sướng cái này một mình không? Thì tuy nhiên nên nó về cái câu chuyện là liệu người ta có hiểu cái này là một cái món snack chỉ ăn vặt không? Hay là người ta đang hiểu là cô này cô đi ăn cơm với một cái người khác, một cái món cơm khác. Đó, cái này là thì mình không biết là ở phía Trang với Nam thì có dễ chia sẻ được không nếu mà mình Trang thấy sao? Em thì dễ chia sẻ lắm mọi người ơi, thôi đừng khao em ở trong đó thiệt luôn á. Hai đứa em là theo kiểu là mỗi một tuần là sẽ phải ngồi xuống nói chuyện với nhau xem là tình hình vừa rồi như thế nào. Tại hồi trước thì là 1 tháng 1 lần, nhưng mà dạo gần đây ở nhà nhiều quá nên là 1 tuần 1 lần. Phải xem coi là em thủ dâm không, anh thủ dâm không, tần suất như thế nào, để cân bằng với cái chuyện là mình có đang thủ dâm quá nhiều dẫn tới là mình không có cảm hứng để quan hệ tình dục với nhau hay không. Rồi xong rồi anh thủ dâm thì xem cái gì, em thủ dâm thì xem cái gì, kiểu như là tụi em rất là open minded, rất là cởi mở để nói với nhau những vấn đề đó luôn. Nhưng mà mọi người mà biết cái thường thì ngay trước cởi mở sẽ có người lạ ơi. Người lạ ơi là nơi mà các bạn sẽ tranh cãi. Thì mình thấy các bạn trong cái cuộc tranh cãi này ấy nhá, là cái team mà không đồng ý thủ dâm trong một mối quan hệ ấy, họ có rất là nhiều lý lẽ mạnh mẽ, và họ cái team mà đồng ý nó lại hơi yếu thế hơn đấy nhá. Thì đấy là nên mình có hiểu rằng là nếu bạn tự thủ dâm một mình, nếu bạn đang yêu xa, nếu bạn đang trong thời gian giãn cách, ok. Thế nhưng mà nếu mà bạn đang trong một mối quan hệ bình thường mà bạn vẫn thủ dâm thì cái điều này nó vẫn còn một cái khoảng cách để cho mọi người công nhận hoặc là mọi người chấp nhận nó đấy. Nhưng mà em thấy đa phần là tại vì mọi người tự cảm thấy guilty, tức là tự cảm thấy tội lỗi, bởi vì cái định nghĩa thủ dâm trong đầu của mọi người á, nó không có được kiểu nó không được trong sạch cho lắm đó. Và cái cách mà mình nói về thủ dâm nó cũng không ok, nó cũng rất là tiêu cực ha. Là một cái thứ hai nữa là vậy nè. Tụi mình rất là, em không muốn nói quá, nhưng mà em thấy là cái cách mà tụi mình communicate, cái cách mà mình giao tiếp với lại đối phương á, trong chuyện tình dục á, đặc biệt là ở Việt Nam nó hơi kém. Và khi mà tụi mình không nói chuyện, không chia sẻ được với nhau đi, thì lúc nào mình cũng sẽ đặt lên, giống như là mình sẽ đặt những cái kỳ vọng lên người của nhau rất là nhiều. Và kiểu như là bây giờ mình nghĩ là thủ dâm is so dirty, nó không có tốt, và người kia cũng nghĩ như vậy, cho nên là thành ra đến lúc mà biết người kia thủ dâm ấy thì kêu là
không được rồi, không ổn rồi. Cái số 2 nữa là nhất là các bạn nam á, thì sẽ cảm thấy là ủa sao bồ mình nó dâm quá vậy ta, sao bồ mình đúng không, mình thiếu năng lực đó, đúng không, kiểu như là bị thiếu năng lực. Nhưng mà đâu phải đâu, ngay cả các bạn nam cũng vậy. Hôm bữa em có thu một cái podcast với một bạn, bạn đó thì cũng theo cái phe mà như chị Minh nói luôn á. Bạn nói là khi mà nghe tới thì cảm thấy hơi đau một tí, tại vì cảm thấy là mình không có đủ hay sao á, kiểu như là mình không cho em đủ rồi, kỹ năng mình không tốt hay sao mà để em phải đi thủ dâm. Cái em mới quay em hỏi một câu ngược lại, vậy chị hỏi thiệt luôn là trong lúc á mà em có bạn gái đi, em có thủ dâm không? Và câu trả lời là có. Câu trả lời là vẫn có. Và hỏi là tại sao em lại thủ dâm? Tại vì em thấy đôi khi nó cũng phải có this và có that. Nó cũng đôi khi mình đổi vị tí xíu thôi, nhanh. Thì người con gái cũng y chang như vậy. Tức là cho dù là bạn là trai hay là gái hay là bạn bất kỳ giới tính nào đi chăng nữa, thì đôi khi nó chỉ là một cái flavor nhanh, gọn lẹ vậy thôi. Chị Minh có bao giờ hay là anh Nam có bao giờ bị rơi vô cái trạng thái là ví dụ như mình chỉ muốn mình thủ dâm cỡ khoảng tầm 2-3 phút thôi, lẹ thôi, để xong rồi mình giải tỏa đi được ngủ để đó, đi xong ngủ. mình quay đó, mình đi ngủ, hoặc là mình quay lại mình làm việc đó, hoặc là mình quay lại mình đang làm một cái gì đó, mình quay lại mình tập trung mình làm tiếp. Có nhiều người còn tin rằng đó là, có nhiều người còn nói rằng là sau khi mà họ thủ dâm thì họ sẽ tập trung hơn rất là nhiều nữa. Và đó, ghê chưa. Thế chị đằng sau chị Minh có nguyên một cái tủ sách rất đẹp đúng không? Thì chị luôn luôn cần một khoảng thời gian riêng khỏi người thân để chị nằm đọc sách, chị pha cà phê, chị có thời gian riêng. Thì em cho rằng ai cũng nên có những khoảng thời gian riêng, và mình làm gì trong khoảng thời gian đó là cái lựa chọn của mình. Sẵn đang nói chuyện mà trong một mối quan hệ thì cái chuyện thủ dâm nó có tốt hay không á, thì em được biết là mình đang có một cái confession của một cặp yêu nhau đang gặp vấn đề về cái chuyện như vậy luôn á. Thì em nghĩ là ngay lúc này là cái lúc rất là thích hợp để mình nói chuyện đó. Ok. Thế thì mình vẫn còn có treo một cái câu hỏi mà có thể là mình sẽ đọc cái confession xong thì mình giải quyết. Đấy là ok, giờ trong trường hợp của Trang có kể là bạn nam, và thì mình cũng thích cái việc là nam có đóng ngoặc nó vào thành là ok, đấy là một cái khoảng thời gian của riêng mình có me time đúng không? Còn cái việc mình làm gì trong cái me time đấy là việc của mình. Thế nhưng mà mình cũng biết là mình đang sống ở Việt Nam, và là cái concept me time chẳng hạn, nó cũng phải được hiểu bởi nhiều người, chứ nếu mà nó chỉ được hiểu bởi mỗi mình thôi á thì có thể nó vẫn chưa đủ. Cho nên là cái câu hỏi lớn hơn ở đây là làm thế nào để mình nó giống như cái khoảnh khắc của Thùy Minh ở cái tiệm bán sex toy rất là fancy ở New York ấy, có làm cái cách nào để mình cái me time concept đó nó dễ được dịch chuyển, nó dễ được tiếp cận bởi nhiều người không, bằng việc là như Trang nói, nó không phải là một cái việc dirty, nó là một cái việc gì đấy người ta làm trong tối đấy, thì mình có thể dịch chuyển nó không đấy. Nhưng mà mình cứ đọc đến cái phần confession, mình đọc cái confession mà có thể là mình sẽ phải có cái câu trả lời, đúng không? Vậy thì em xin phép đọc cái confession này, và trong cái câu hỏi nó có luôn cả cái vấn đề mà chị Minh đang quan tâm. Chị Minh là sao? Chị Minh quay đổ cho chị mà. Cái gì mà tụt hậu với lại không được tiếng là chúng mày sẽ đổ cho chị mang tính thế. Em chỉ mượn cái tứ trong câu nói của chị Minh để em đưa vào cái confession nó được trơn tru thôi. Câu hỏi: bạn trai em có rủ em thủ dâm nhưng em rất ngại. Làm tình thì khác nhưng thủ dâm thì khác hẳn. Bạn trai cứ năn nỉ em cũng không biết phải làm sao. Giờ cho chị Minh đi, người chị thế hệ nó mà cho chị làm gì? Không, thì mình đã có câu trả lời, ghê chưa? Trong lúc bàn với mọi người, nó rất là làm podcast nó hay ở chỗ đó đấy mọi người, là mình có thể có cái outline bàn luận với nhau đúng không? Thế nhưng mà cái câu chuyện nó sẽ dẫn mình đến một cái vùng đất mà mình tư duy nó theo một cái thứ mình không có đoán biết được. Nó làm cho thì mình rất là hay follow những cái nghệ sĩ mà illustration ở trên Instagram á. Thì có rất nhiều các nghệ sĩ vẽ cái hình ảnh một cái cô gái thủ dâm bằng ngón tay này, rồi bằng hai cái chân được dạng ra này đó. Và cái cảm giác của mình
bởi vì đấy là một cái artwork, một cái tác phẩm nghệ thuật đó, nên nó đã có tính dịch chuyển, đúng không? Nó sẽ rất là khác với cái việc là mình nói chữ thủ dâm. Còn đây chữ thủ dâm nó đã được vẽ, nó rất là đẹp và có một cái tính từ mình phải dùng, đấy là nó rất là sexy đó. Nên là hay chăng là chúng ta sẽ đến một cái bước tiếp theo. Bây giờ chúng ta đã mạnh mẽ nói được cái chữ thủ dâm, và chúng ta bàn được cái chuyện là masturbation ở Việt Nam như thế này, hay là thậm chí cái confession này mọi người cũng chia sẻ được rồi. Thế thì cái câu chuyện là hay chăng mình coi nó là một việc sexy, nhất là trong một cái cặp đôi. Và đây mình không biết là nó có giúp trả lời cho cái confession của bạn không. Đấy, nhưng mà có lẽ là cái đầu tiên mà chúng ta có thể thay đổi là như Trang có nói, là thay đổi những cái thứ diễn ra trong đầu óc mình. Đấy, thì mình nghĩ chữ sexy, chữ quyến rũ trong việc thủ dâm á, nó có thể nó rất là giúp. Đó là giờ trong suy nghĩ là như thế ha. Giờ đến hành động thì tụi mình sẽ hành động như thế nào? Thì đầu tiên á mình nghĩ là các bạn nên làm đó là hãy naked, không mặc gì hết, đứng trước gương hoặc là ngồi trước gương, thủ dâm và nhìn mình ở trong gương. Cái giây phút á, mà bạn vượt qua được cái sự tội lỗi và cái sự xấu hổ bằng cách là nhìn thấy mình thủ dâm rồi á, là bạn đã bước qua được một bước rồi đó ha. Xong rồi đến cái bước thứ hai là giống như chị Minh hồi nãy có nói là mình không thể nào mà nói với lại mình cảm thấy không thể nói được với lại chồng của mình là tối nay 9 giờ em thủ dâm nha. Thì bây giờ tụi mình sẽ làm chuyện đó. Mình sẽ lên plan đàng hoàng. Cái bây giờ mình sẽ nói là anh ơi bây giờ em thủ dâm nha, hoặc là em ơi bây giờ anh thủ dâm nha. Nhưng á, mà hai người á, sẽ ở hai phòng khác nhau, chỉ là biết được rằng là mình đang thủ dâm, người kia chỉ biết như vậy thôi đó. Và cái cảm giác của nó cũng rất là fun nha mọi người thử đi. Có thể là cái cảm giác nó hơi sợ hãi một tí xíu, nhưng nó cũng rất là kích thích luôn. Một trải nghiệm rất hay. Sau đó rồi á, thì mới đến cái lúc á, mà hai đứa mình ngồi kế bên nhau, nằm kế bên nhau, thủ dâm cùng với nhau. Wow. Thật ra là Trang với lại Minh á đang đưa ra những cách để khi mà bạn gái này đã quyết định là sẽ tiến hành. Còn nếu như mà theo em thì nếu mà bạn vẫn còn đang rất lưỡng lự với chuyện này, vẫn còn băn khoăn rất nhiều, và nãy giờ ngồi nghe cái podcast này vẫn chưa quyết định được, thì Nam luôn luôn có cảm giác là mình phải có cảm giác an toàn với chuyện mình sắp làm, phải thoải mái với chuyện đó trong đầu óc, thì mình mới có thể tiến hành những bước tiếp theo như vừa được chỉ. Thì hãy trò chuyện với nhau, hãy suy nghĩ, hãy dành cho nhau những cái lời khen tích cực và đặt ra những câu hỏi. Thì khi mà mình trả lời được hết tất cả những chuyện đấy rồi, mình gỡ bỏ được những cái rào cản trong tinh thần rồi, thì cái quyết định của mình sau đó nó cũng sẽ dễ dàng để thực hiện hơn. Và thực hiện thế nào thì là vừa rồi vừa được chị Minh và chị Trang hướng dẫn. Thì mình nói thực ra hôm nay cái chủ đề này thì có bao nhiêu thì mình nghĩ là Nam với Trang với lại bản thân mình cũng đã chia sẻ được rất là đầy đủ rồi. Nhưng mà có một cái khúc cua ở đoạn cuối. Đấy là có một lần thì mình hình như là không biết chuyện này mình có đã kể chưa, dạo này mình hay bị lẫn, nhưng mà nếu mà giả sử mình kể rồi thì mình cứ kể lại nhá. Đấy là đấy là một lần thì mình quyết định là không có giấu giếm chuyện mình thủ dâm nữa, và mình hùng dũng. Tại hồi xưa mình mà đi lấy dụng cụ của mình thì mình hay kiểu lén kiểu kẹp nách, xong kiểu ấy không. Hôm đấy mình hùng dũng kiểu kéo ngăn kéo ra, kiểu rút ra. Xong rồi anh chồng nhà mình đúng kiểu nhìn thấy bảo đi đâu đấy, thì kiểu tay nó đang ở trên đấy rồi thì tất nhiên là biết là đi đâu đấy rồi, nhưng mà hỏi, nhưng mà nó giống kiểu như là tại sao cô lại đi với thằng đấy hả không? Tức là cái kiểu như là anh ấy hơi khi mà mình công khai á, thì anh ấy hơi ghen. Đấy, và xong đấy thì là câu chuyện là kết thúc có hậu là thôi bỏ đi, vào đây không? Đừng đi với thằng đấy nữa. Đấy là khúc cua ở trong chuyện tự sướng. Đấy, nhưng mà đúng là mình nghĩ là trong một cái mối quan hệ ấy, nói nó là cái cliché nhưng mà nó là chân lý cho mọi câu chuyện. Là để một cái mối quan hệ mà hạnh phúc á, thì từng cá nhân phải hạnh phúc nhỉ? Để một cái quan hệ kể cả tình dục nó trôi chảy á, thì cái việc me time của bạn á, nó cũng phải trôi chảy. Giống như câu chuyện của chị Minh đó thì em cũng đồng tình luôn. Kể cho mọi người nghe sương lại thôi là hôm bữa đó thì Jeff không có muốn quan hệ, tại vì kiểu như mệt quá không muốn quan hệ, thì mình mới kêu là thôi được rồi, không cần đâu, anh mệt quá thì thôi bây giờ anh ngồi đây anh coi em thủ dâm là được rồi. Và cuối cùng á thì là cái pha nó bẻ lái rất là mạnh mẽ luôn, là đi được giữa trận là thôi được rồi, để tới đây vào đây bây giờ mình vào đây mình
luôn đi đó, thì một trong những cách để các bạn có thể kích thích đó. Ôi rồi ôi, nhưng mà trong cái chủ đề này hơi thương nam. Nam thì chị về chuyện thủ dâm thì nói được mạnh mẽ, nhưng mà nhà nó chưa có nóc, đâm ra là đúng phải không? Yeah. Nam ngoài thủ dâm có biết làm gì đâu, đâm ra là Em không có lựa chọn khác luôn á. hashtag thương nam rồi. Nhưng mà em thấy lại phù hợp, bởi vì ai cũng có bồ hết, thì cái podcast này sẽ rất là left out cho những bạn single. Okay. Đúng rồi, chúc mừng Nam. Và nhất là thực ra trong cái thời giãn cách này thì ai như ai mà có bồ hay không có bồ thì nó cũng đều cái sức khỏe tinh thần mọi người nhớ quan tâm. Và nếu mà cái việc thủ dâm nó giúp thì tại sao không, đúng không? Và đây cũng là một cái thông điệp mà cởi mở gửi đến các bạn. Chúng tôi cũng tin là chắc là không còn cái podcast nào cởi mở bằng cái podcast này, trừ podcast của Trang Chuối. Nhưng mà một phần của Trang Chuối thì đã ở đây rồi đấy. Và hy vọng là luôn là câu chuyện tình dục thì không bao giờ là tình dục hết. Nó là lối sống, nó là tư tưởng, mindset, cách suy nghĩ, nó có tính văn hóa ở trong đó. Thế nhưng mà chúng ta cũng đang sống rất là may mắn, sống ở một cái thời điểm mà chúng ta có thể chia sẻ mọi thứ. Cảm ơn Durex đã đồng hành cùng với chúng tôi, bởi vì nếu không có Durex thì sẽ rất là khó để mở lời những cái câu chuyện mà cần đến sự cởi mở. Cảm ơn tất cả các khán giả của Cởi Mở. Chúng tôi biết là mình đã vắng mặt một cái thời gian hơi lâu, thế nhưng mà hy vọng là với cái phiên bản online này chúng ta có thể duy trì cho đến khi mà chúng ta có thể ngồi cùng nhau và trò chuyện cùng nhau nữa. Và đặc biệt là em cũng cảm ơn mọi người rất là nhiều. Và với các bạn đang ngồi xem thì cũng như Nam, thì với chuyện gì mà mình sẽ làm nhiều và làm thường xuyên thì một chút tìm hiểu về nó không bao giờ là có hại cả. Trước khi mà kết thúc podcast này thì Trang cũng muốn nhắc lại với mọi người một lần nữa là khi mà mọi người thủ dâm hãy cố gắng hết sức tạo ra những cái kế hoạch thủ dâm. Ví dụ như là ngày này mình sẽ thủ dâm bao nhiêu phút, hoặc là mình sẽ có coi hay không coi phim. Rồi bên cạnh đó là mình sẽ chia ra một cái kế hoạch đầy đặn trong vòng 28 ngày luôn. Bởi vì việc mà thủ dâm có ý thức nó sẽ giúp ích cho mọi người rất là nhiều. Cũng giống như là mọi người cũng có thể kiểm soát được cái chất lượng, cũng giống vừa là chất lượng thủ dâm nè, và bên cạnh đó là những cái kết quả thủ dâm phù hợp và cũng không làm cho các bạn bị chai sạn ha. Rồi, cảm ơn mọi người rất là nhiều đã coi hết chiếc podcast này. Cảm ơn chị Minh, cảm ơn anh Nam, cảm ơn Durex đã cho tụi mình cơ hội tiếp tục làm podcast cởi mở, và mong là mọi người sẽ ủng hộ tụi mình với cái chiếc podcast online như thế này. Cảm ơn mọi người rất là nhiều và chúc mọi người một ngày tốt lành. Bye bye.